Đầu tiên, trước khi đi vào chi tiết về thế giới của The Lands Between và bàn về nhân vật bí ẩn nhất của game Elden Ring là Melina, chúng ta cần hiểu một số vấn đề sau đây. Thông tin về lịch sử và các nhân vật trong game Elden Ring được phân chia và rải đều ở nhiều nơi, như lời thoại của các NPC, những nhiệm vụ rải rác ở góc khuất hay thậm chí là dòng mô tả của các item. Ở thời điểm này, khi trò chơi còn chưa được giải mã 100%, nếu muốn liên kết những mảnh ghép rời rạc này lại với nhau để tạo thành một câu chuyện hợp lý, thì cần phải đưa ra một số giả thuyết để điền vào khoảng trống. Do ảnh hưởng từ việc này, nên câu chuyện được Mọt kể ở đây có thể sẽ không giống hoàn toàn với các nguồn tư liệu khác, vốn dĩ cũng được lý giải và lắp ráp từ những ý tưởng cũng như giả thuyết khác. Chúng ta chỉ tham khảo câu chuyện để hiểu thêm về thế giới game ở một khía cạnh nào đó. Mọt sẽ không vội vàng khẳng định câu chuyện do mình kể bên dưới là hoàn toàn chính xác với ý đồ của nhà sản xuất. Đây chỉ là một nỗ lực để trình bày lại câu chuyện của Elden Ring theo cách hợp lý và dễ hiểu nhất thông qua một số dẫn chứng trong game. Nếu bạn đã đồng ý với những điều trên, thì chúng ta hãy bắt đầu khám phá lịch sử vùng đất The Lands Between nha. Mà còn một điều nữa, những thông tin sau đây lấy từ trong game, vì vậy chúng chứa đầy các chi tiết spoiler. Nếu bạn vẫn muốn trải nghiệm game một cách trọn vẹn và có cái nhìn riêng về câu chuyện của Elden Ring, thì nên chơi game xong trước khi quay lại đây để xem nốt những gì còn lại nha. The Lands Between trước thời đại Erdtree. The Lands Between là một vùng đất vô định trong vũ trụ được hình thành từ thời cổ xưa. Bảo quanh nó là ranh giới của màn sương mù dày đặc. Không ai biết bên ngoài màn sương đó là gì, chỉ biết rằng bước ra khỏi đó coi như không còn là cư dân thuộc về The Lands Between nữa. Vùng đất này xuất hiện các sinh vật và con người sơ khai. Họ sống và phát triển trong một thời gian dài rồi hình thành các thế lực khác nhau. Những thế lực lớn có thể kể đến bao gồm Hoàng gia Carian nắm trong tay Học viện Phép thuật Rey Lucaria, tọa lạc tại vùng hồ Liurnia. Những người khổng lồ chiếm giữ cao nguyên băng giá có đỉnh núi tuyết cao nhất The Lands Between. Một nhóm bộ tộc du mục ở vùng hoang mạc luôn sản sinh ra những tù trưởng thiện chiến nhất. Cuối cùng là tộc rồng, được cho là kẻ đã thống trị The Lands Between trong suốt thời kỳ sơ khai. Khi vùng đất The Lands Between phát triển đến một mức độ nhất định, các vị thần tối cao từ thế giới bên ngoài, hay còn gọi là các Outer Gods, tức ngoại thần, xuất hiện và thể hiện ý đồ chiếm quyền thống trị vùng đất này. Trâu bò hút nhau thì ruồi muỗi chết trước. Các vị thần bản địa và Outer Gods mà đánh nhau thẳng tay thì The Lands Between chắc chỉ còn cái nịch. Có lẽ cảm nhận được nguy cơ này nên vũ trụ đã ban hành một quy tắc. Theo đó, các ngoại thần không thể trực tiếp tác động vào vùng đất này, họ chỉ có thể can thiệp vào The Lands Between một cách gián tiếp thông qua những cư dân bản địa. Nghĩa là các ngoại thần phải chọn cho mình đại sứ, sau đó ban sức mạnh cho họ để họ bắt đầu cuộc chiến tranh giành ảnh hưởng. Thời đại Erdtree và cách vận hành của Elden Ring. Greater Will, một ngoại thần đại diện cho ánh sáng, đã tìm được một ứng viên phù hợp là Marika. Greater Will đã cử Elden Beast mang sức mạnh của mình nhập vào cơ thể của Marika và dùng người phụ nữ này như một đại sứ quyền lực của mình tại The Lands Between. Marika trở thành một vật chứa sức mạnh của thần và nghiễm nhiên trở thành nữ thần với quyền năng mình đang sở hữu. Elden Ring cũng được tạo ra như một bảo vật đóng vai trò vật dẫn để khai thác sức mạnh mà Marika mang trong người. Nói cách khác thì Marika chính là Elden Ring, còn chiếc nhẫn là một cái bản vi mạch điều phối sức mạnh đó. Với quyền năng của thần trong tay, Marika tạo ra Erdtree làm biểu tượng sức mạnh cũng như nơi ở của mình. Sau đó, Two Fingers được tạo ra với vai trò là lãnh đạo tôn giáo, điều phối hoạt động của triều đình và là sứ giả liên lạc với Greater Will. Golden Order được lập ra như một cơ quan hành pháp chuyên thực thi các giới luật do Marika và Two Fingers đề ra. Marika sau đó đã bí mật phân chia bản thân mình thành hai cá thể, một vẫn giữ nguyên nhân dạng cùng sức mạnh của Marika, trong khi phiên bản còn lại là nam giới với tên gọi Radagon. Người này âm thầm trở thành một champion hay kẻ chỉ huy tầm trung trong quân đội Golden Order. Thời đại cai trị này được đặt tên là Age of Erdtree, thời đại của Erdtree. Để bảo đảm cho sự cai trị của mình, Marika đã lấy mảnh Rune of Death chi phối cái chết, đưa cho người anh em của mình là Malekith cất giữ ở một nơi bí mật. Chính vì bị thao túng nên cái chết không đụng được đến các vị thần và á thần trong bộ máy cai trị của Marika. Mọi thứ đã chuẩn bị sẵn sàng, chỉ còn thiếu một diễn viên cho vị trí hôn phu của nữ thần. Sau một thời gian lựa chọn, Marika đã tìm đến Horalus, một chiến binh hùng mạnh và là tù trưởng của bộ tộc thiện chiến ở vùng hoang mạc. Horalus đồng ý trở thành chồng của Marika và đồng thời là người sở hữu Elden Ring và thay tên đổi họ thành Godfrey. Tuy nhiên, quyền lực thực sự nằm trong tay Marika và Two Fingers. Godfrey
chỉ được phong tước là Elden Lord chứ không phải là King. Mặt khác, người sở hữu Elden Ring cũng được gọi là King Consort hay phối ngẫu của nữ hoàng. Đây là từ dùng để chỉ những người kết hôn với nữ hoàng nhưng không thực sự nắm quyền của vua mà chỉ là đệ nhất phu quân. Bất chấp điều đó, Godfrey với sự hiếu chiến cùng khát khao chinh phạt đã giúp Marika mở rộng bờ cõi, đánh dẹp tất cả các thế lực cạnh tranh, đánh đuổi tất cả những đại diện của các ngoại thần khác. Ông ta đã cùng Marika tiến đánh những người khổng lồ lửa, tiêu diệt thần của họ rồi phong ấn ngọn lửa thiên để tránh việc những kẻ chống đối dùng nó để đốt cây thần Erdtree. Một thế lực khác của ngoại thần đại diện cho lửa và sự hủy diệt có tên là Three Fingers cũng bị chinh phạt. Dù chưa bị hủy diệt nhưng Three Fingers cũng bị Golden Order xem như là tà đạo và phải rút chạy sâu vào lòng đất trong một điện thờ nhỏ hẹp. Trong một mặt trận khác, Radagon dẫn quân Golden Order đi chinh phạt vùng Liurnia và chạm trán Rennala, một nữ pháp sư hùng mạnh thờ ngoại thần mặt trăng Full Moon. Sau khi gặp nhau trên chiến trường, hai người yêu nhau và làm lễ thành hôn. Radagon đã tặng Rennala một món quà đặc biệt là một quả trứng bằng hổ phách, bên trong có một mảnh Red Rune of Unborn. Chìm đắm trong sức mạnh mới, Rennala từ đó cũng dần xa cách với ngoại thần Full Moon của mình để sống trong hôn nhân mỹ mãn cùng chồng. Không còn người lãnh đạo tối cao dẫn dắt môn phái, phép thuật Glintstone từ đó cũng bắt đầu suy tàn. Trong cuộc hôn nhân của mình với Rennala, Radagon đã có 3 người con là Radahn, Raika và Ranni. Về phía Godfrey và Marika, họ cũng không chịu thua kém khi có với nhau 2 cặp song sinh là Godwyn, Godric, Morgoth và Morg. Cặp đôi đầu tiên không có gì bất thường, nhưng đến cặp đôi thứ hai lại là một thảm họa khi mang lời nguyền điềm gỡ. Hai đứa trẻ vừa sinh ra đã có sừng và thay vì bị giết để trừ đi hậu họa thì chúng bị cầm tù vĩnh viễn trong ngục giam sâu dưới lòng thủ đô Leyndell. Điều đó giải thích vì sao Morgoth và Morg thậm chí còn không được mang tiền tấu God đầy thần thánh trong tên gọi và cũng không được công nhận trong gia phả Golden Lineage. Sau khi bình định hết những kẻ thù lớn, hòa bình trở lại trên vùng đất The Lands Between, tôn giáo Two Fingers phổ biến rộng rãi cùng với sự giám sát của Golden Order. Chiến binh dũng mãnh Godfrey trở nên thừa thãi trong thời bình và Marika đã sử dụng lý do ánh sáng Grace trong đôi mắt ông mờ đi, tức sự ban phước của ông đã không còn, vì vậy ông phải bị trục xuất khỏi The Lands Between để đi về Ner'zhul. Thế là sau khi bị lợi dụng xong, Elden Lord Godfrey bị trục xuất bởi luật của Golden Order dành cho những ai không được Grace soi sáng trong đôi mắt. Thật mỉa mai khi chiến binh hùng mạnh Elden Lord đầu tiên khi đã hết giá trị sử dụng thì cũng bị ném đi như chiếc giày rách và chính ông cũng trở thành Tarnished đầu tiên. Sau Godfrey, rất nhiều người xuất thân từ tầng lớp khác nhau như quý tộc, học giả, chiến binh cho đến thường dân vì một lý do nào đó đã bị trục xuất bởi Golden Order và trở thành Tarnished. Sau khi Godfrey bị trục xuất, Radagon bất ngờ rời bỏ nữ hoàng Rennala để quay về và trở thành Elden Lord thứ hai, tiếp tục vai trò King Consort cho nữ hoàng Marika. Tuy nhiên bất ngờ là Rennala bất ngờ thôi chứ, những người đang xem cốt truyện này chẳng có gì ngạc nhiên cả. Hai kẻ này ngay từ đầu đã tách ra từ một cơ thể, thì việc bọn họ muốn làm gì chẳng qua cũng là tâm ý tương thông với nhau mà thôi. Những tưởng kết hôn chỉ là hình thức, nhưng thực tế hai bản thể này lại XYZ với nhau để cho ra đời cặp song sinh Micaiah và Malenia. Cả hai đứa bé đều được kỳ vọng trở thành đối tượng thừa kế vai trò của nữ hoàng Marika, đó là biến thành vật chứa cho Elden Ring, cũng như trở thành thần cai quản The Lands Between. Nhưng không may cả hai đều bị mắc phải lời nguyền kỳ lạ. Micaiah bị lời nguyền mãi mãi không trưởng thành, trong khi Malenia trúng lời nguyền Scarlet Rot, một căn bệnh khiến cơ thể của nạn nhân bị ăn mòn chậm rãi. Có lẽ đây là hậu quả từ sai lầm về mặt di truyền khi tự nhân bản tế bào của bản thân chăng? Dù Marika là thần nhưng cũng không thể nào tránh khỏi điều đó. Trở lại việc Radagon có con với Rennala, nhưng thực tế vẫn mang dòng máu thần linh của mình. Nữ hoàng Marika ngoài mặt tuyên bố sự bao dung của mình khi nuôi dạy những đứa con riêng của chồng thành demigod. Rõ ràng, đây là một việc có lợi về mọi mặt cho bà ta. Vừa được tiếng thơm về lòng nhân từ, vừa công khai bồi dưỡng những kẻ mang dòng máu của mình trở thành bán thần. Tranh đoạt quyền lợi và sự nổi loạn. Những đứa con demigod lớn dần với sự chăm sóc tận tình của Marika, và mỗi đứa trẻ có một vận mệnh riêng cho bản thân. Micaiah nắm giữ sức mạnh của tri thức và trí tuệ đã tìm cách tự chữa lời nguyền của mình. Cậu tạo ra Haligtree và ngủ đông trong đó để thúc đẩy quá trình trưởng thành của bản thân. Còn Malenia thì canh giữ cho người anh em song sinh của mình. Trong hầm sâu ngục tù, dù bị đối xử tàn tệ, nhưng Morgoth không hề trách cứ những gì gia đình đã gây ra cho mình. Ông ta thậm chí vẫn một lòng trung thành muốn bảo vệ thế giới do Marika tạo ra. Morg thì ngược lại, với lòng thù hận chất chứa suốt nhiều năm.
Hắn ngấm ngầm thành lập một quốc gia mới, chiêu mộ những kẻ bất mãn với Two Fingers và Golden Order, sau đó còn móc nối với ngoại thần Formless Mother, kẻ đại diện cho huyết thuật để xin được ban sức mạnh. Radan là một chiến binh vô cùng mạnh mẽ khi sở hữu cơ thể khổng lồ, nhưng đằng sau vẻ ngoài thô kệch đấy, ông ta lại là kẻ có lòng nhân hậu cũng như đánh giá cao sự tử tế và danh dự. Điển hình nhất là sau khi đã hùng mạnh và phát triển cơ thể to lớn, ông không đành lòng bỏ lại con ngựa yêu quý của mình nên đã học phép thuật trọng lực nhằm điều khiển thể trọng của mình, giúp chú ngựa có thể tiếp tục đảm nhiệm vai trò cõng mình trên lưng. Mặt khác, do đam mê sức mạnh nên Radan không ngừng rèn luyện bản thân, sau đó đạt được những thành tựu đáng nể, trở thành một trong 2 demigod mạnh nhất. Thậm chí, Radan đã trở thành huyền thoại khi chiếm được quyền điều khiển các vì sao và không cho chúng rơi xuống mặt đất. Công chúa Rani sau khi biết mình cùng với Mikia và Malenia đạt được cấp độ Empyrean, một demigod có khả năng trở thành god chính thức để kế thừa Marika, đã nhận ra sự bất thường của triều đại này. Cô ta được cấp cho một người vệ sĩ là người sói Blade và một phiên bản Two Finger riêng để cố vấn cho các hoạt động của bản thân. Thực tế, cả Blade lẫn hình chiếu của Two Finger chỉ là công cụ để giám sát Rani. Với trí thông minh xuất chúng, cô nhận ra rằng mình đã hoàn toàn trở thành một món hàng bị kiểm soát và bị định đoạt số phận bởi Two Fingers như một con rối. Từ đó, cô nung nấu ý định muốn thoát khỏi sự kìm kẹp và thay đổi chế độ cai trị này. Các demigod còn lại cũng có một số hành động khác nhau khi phát triển sức mạnh và thế lực riêng, dẫn đến sự bất đồng giữa các anh chị em. Rani, sau một thời gian lên kế hoạch đã lấy trộm thành công Rune of Death và xóa bỏ sự bất tử của các demigod. Cô ta liền sắp xếp một hành trình vô cùng vi diệu, thoát thân bằng cách ra lệnh cho các sát thủ Black Knife hạ sát Godwyn và chính mình cùng một lúc. Điều này tạo ra một kẽ hở trong điều luật, khiến dấu ấn Curse Mark of Death bị chia đôi khi demigod đầu tiên chết. Thay vì cả linh hồn và thể xác đều ra đi cùng một lúc, việc có 2 demigod cùng qua đời đã khiến bọn họ phải chia nhau hậu quả. Theo đó, Godwyn mất đi linh hồn, chỉ còn lại thể xác, và Rani thì ngược lại. Nhờ động thái này, Rani đã trút bỏ được thể xác Empyrean của mình, cũng như cắt đứt sự ràng buộc với Two Fingers, mà vẫn sống để thực hiện bước tiếp theo của kế hoạch. Cô ta bắt đầu liên hệ với ngoại thần Full Moon để mượn sức mạnh giành lấy thiên hạ. Phần hồn của Rani được gán tạm vào một con búp bê có 4 tay thông qua phép phong ấn linh hồn vào đồ vật. Về phần nữ hoàng Marika, bà ta vốn đã đối mặt với rất nhiều khó khăn từ việc bất đồng với Greater Will cho đến vụ lùm xùm cùng Godfrey. Những đứa con thì cứ xung đột với nhau, và giờ còn mất đi một lúc 2 đứa con. Điều này trở thành giọt nước tràn ly khiến nữ hoàng dùng chiếc búa của mình đập vỡ Elden Ring. Radagon dù phát hiện nhưng không kịp ngăn cản bản thể của mình. Sau đó, hắn đã nỗ lực cố hàn gắn Elden Ring trở lại, nhưng không còn kịp nữa. Các mảnh vỡ của Elden Ring văng khắp nơi, báo hiệu cho sự thay đổi làm chấn động của thế giới The Lands Between. Sự kiện này cũng được gọi là The Shattering. Cảm thấy thất vọng với kẻ đại diện, Greater Will cố gắng rút sức mạnh của Elden Ring ra khỏi Marika để tìm một vật chứa mới, nhưng không thành công, nên đã cầm tù cả Radagon và Marika bên trong thân cây Erdtree, rồi cho cây một các tua gai bịt kín cửa vào. Bên ngoài, các demigod nhận thấy chiếc nhẫn đã vỡ thành các Great Rune mang quyền năng cực lớn nên đã tranh nhau quyền sở hữu. Rất nhanh chóng sau đó, xung đột thăng cấp khi họ quay sang tiêu diệt lẫn nhau để thu gom các mảnh còn lại. Mục đích cuối cùng là phục hồi lại Elden Ring và nắm giữ sức mạnh của thần, trở thành người cai trị The Lands Between. Cuộc chiến dai dẳng mang tên The Shattering War này kéo dài nhiều năm nhưng không bên nào giành được chiến thắng áp đảo. Hai thế lực lớn nhất là Malenia và Radan cũng đánh nhau bất phân thắng bại với hậu quả nặng nề. Malenia biết không thể nào thắng được sức mạnh của Radan nên đã tiêm nhiễm Scarlet Rot lên toàn bộ Caelid và sau đó là bơm nó vào người Radan, khiến ông ta mất trí, trở thành kẻ điên loạn. Trong phút giây tỉnh táo cuối cùng, Radan đã nhờ người tổ chức một lễ hội đặc biệt nhằm tìm ra chiến binh đủ sức đánh bại bản thân và thừa hưởng Red Rune của mình. Chiến trận liên miên cũng khiến kinh đô bị bỏ trống. Morgoth đã thoát khỏi nơi giam cầm và trở về bảo vệ căn phòng quan trọng nhất, cũng là nơi duy nhất dẫn vào thân cây Erdtree. Trong khi đó, Morg lợi dụng tình hình rối ren đã xâm nhập Haligtree, moi cái kén của Mikia ra và mang đi. Hắn dự định sẽ sử dụng thân phận Empyrean của Mikia, biến cậu ta trở thành một vị vua bù nhìn, còn mình biến thành kẻ giật dây đứng phía sau. Tuy nhiên Mikia không hề hồi đáp lời kêu gọi của Morg, khiến hắn không thể làm gì được, mà chỉ giữ mãi cái xác ngủ đông để chờ thời cơ. Cuộc chiến kéo dài khiến tất cả các phe đều suy kiệt, không còn khả năng đánh nhau nữa. Họ buộc phải rút về lãnh địa của mình, tập trung phòng thủ trước kẻ địch thay vì tấn công. Tình trạng giằng co này kéo dài khiến mọi thứ vẫn chìm trong bất ổn, không có lối thoát. Greater Will đã thông qua Two Fingers để bắt đầu kế hoạch mới nhằm thúc đẩy tiến trình của cuộc chiến. Từ đó, ánh sáng Grace bị thu hồi trên toàn cõi The Lands Between
và mang đi chia sẻ cho các Tarnished, những kẻ trước đây vì lý do nào đó đã bị lấy mất Grace. Giờ đây, một đội quân không thuộc phe phái nào bất ngờ xuất hiện và tranh giành các mảnh Great sẽ khiến cục diện của trận chiến hoàn toàn thay đổi. Bên cạnh những tên tuổi đầy danh vọng như Horalus, Sir Gideon Ofnir, Dung Eater, Fia, Goldmask, còn có những kẻ vô danh nhưng vẫn sở hữu cơ hội để trở thành Elden Lord, và người chơi chính là một nhân vật như vậy. Cũng chính vì vậy mà gã Veray ở đầu trò chơi đã thốt ra một câu nói vô cùng sâu cay rằng: trước đây, Grace và Two Fingers đã nguyền rủa đám Tarnished các người. Bây giờ bọn họ lại nhờ ngươi đi sửa cái thế giới này cho chúng. Ta nghĩ lòng thành của ngươi đặt sai chỗ rồi đó. Cũng trong khoảng thời gian này, các môn sinh của học viện Ray Lucaria đã nổi loạn và bắt giam nữ hoàng Rennala vào thư viện của trường. Nữ hoàng đã yếu đi rất nhiều sau những cú sốc vừa qua. Ranni lo sợ mẹ bị làm hại nên gài lại một phép thuật để bảo vệ bà ta. Bất kỳ ai gây hại đến nữ hoàng sẽ bị rơi vào một ảo cảnh, trong đó họ sẽ phải chiến đấu với Rennala ở thời kỳ đỉnh cao sức mạnh. Kết thúc của Ranni có phải là true ending? Trong tất cả các kết thúc của Elden Ring cho đến lúc này thì cái kết Age of Stars của Ranni có thể nói là hoành tráng, chi tiết và nhiều ý nghĩa nhất. Một số game thủ cho rằng biết đâu đây có thể sẽ là true ending của Elden Ring. Sau khi hoàn tất bước đầu tiên của kế hoạch hủy thân xác của mình để tách khỏi sự kiểm soát của Two Fingers, Ranni bắt tay vào giai đoạn 2. Tuy nhiên, cô ta gặp phải một khó khăn lớn khi muốn tìm kiếm vị trí cũng như lối dẫn vào thành phố cổ Nokron. Ngoài ra, công chúa cũng cần tìm một món đồ quan trọng là con dao Finger Slayer Blade, thứ vũ khí duy nhất có thể gây thương tích lên thực thể bất tử Greater Will cũng như những chư hầu cấp dưới của vị ngoại thần. Phải mất nhiều năm trời chờ đợi, mãi cho đến khi gặp được một Tarnished thích hợp chịu cộng tác với cô ta thì Ranni mới đạt được những tiến triển đáng kể trong phi vụ động trời này. Khi Tarnished tìm được con dao, Ranni đã sử dụng nó để giết chết Two Fingers bên trong một ngôi đền bí mật. Sau khi đánh bại được kẻ thù của mình, Ranni bị tán hồn và để lại con búp bê ngồi ngay tại nơi mình vừa hoàn tất công việc. Tarnished được chọn sẽ lần theo các dấu vết được Ranni để lại để tìm chiếc nhẫn Dark Moon Ring và mai nó đến đeo cho cái xác búp bê của cô ta nhằm phục hồi lại phần hồn cho cô ta. Đó cũng là một nghi thức đính hôn biến Ranni trở thành một nữ thần trong tương lai và người đeo nhẫn là một King Consort nếu giành được thiên hạ. Cái duy nhất họ thiếu là quyền lực chính thống. Tarnished được chọn sau đó đã thành công đánh bại hai thế lực lớn nhất đại diện cho Greater Will là Radagon và Elden Beast. Thay vì hàn gắn lại Elden Ring và trở thành Elden Lord, Tarnished được chọn đã gọi Ranni đến Erdtree hoàn tất nghi thức cuối cùng. Ranni giải phóng tất cả sức mạnh của Elden Ring, kèm theo đó là ảnh hưởng của Greater Will tại vùng đất này. Thay vào đó, cô đón sức mạnh của ngoại thần Full Moon với một thỏa thuận mới. Đó là quyền tự do cho tất cả mọi người ở The Lands Between. Họ sẽ không phải chịu sự kìm kẹp của Golden Order hay tuân theo chỉ thị của Two Finger nữa. Những vì sao và ánh trăng sẽ hướng dẫn họ đi trong đêm tối. Sự tự do đi kèm với cảm giác nghi ngờ, bất an và chông chênh. Nhưng dẫu sao, đó vẫn là cái giá xứng đáng để đổi lấy quyền tự quyết. Bí ẩn thân thế Melina. Melina cho đến nay vẫn là nhân vật gây tranh cãi và cũng bí ẩn nhất của Elden Ring. Các chi tiết lý lịch đang xen nhau, những lời kể rối rắm khó hiểu của chính cô nàng cũng khiến cho game thủ vò đầu bứt tóc không biết lý lịch thật sự của cô gái này ra sao. Để tiện thảo luận, Mọt cũng xin đưa ra góc nhìn và giả thuyết riêng của mình về Melina. Tuy nhiên, đầu tiên Mọt tôi muốn đưa ra ý kiến phản bác giả thuyết Melina là chị em ruột với Ranni. Mọt không tin vào giả thuyết này bởi một số chi tiết như sau. Đầu tiên, giả thuyết này bắt đầu từ một sự trùng hợp và trở thành một hiểu lầm lớn từ hai dấu ấn ở mắt của cả Ranni và Melina. Chính vì mỗi người có dấu ấn ở một bên khác nhau, tạo ra sự hiểu lầm là có liên quan. Và từ đó, khi niềm tin đã xác định, thì các lý giải theo sau nó đều bị định hướng sẵn theo tâm lý. Nếu bạn để ý kỹ sẽ thấy cả vị trí lẫn hình thù của hai ấn này đều khác nhau. Ấn của Melina mang hình dạng một bàn tay xương có 3 ngón, nó trùm lên hẳn con mắt của nhân vật. Ấn của Ranni có màu sáng xanh, hình thù giống như một chữ cổ và nằm ở dưới mắt, trên phần gò má. Ranni có một cái bóng kèm theo mắt, nên theo logic, nếu đó là Melina dính kèm, thì ở phần Melina cũng phải có một cái bóng tương tự để đối ứng. Chi tiết thứ hai là màu mắt của Melina sau khi mở phong ấn ở đoạn kết Lord of Frenzy Flame, được cho là giống Ranni. Nhưng bạn hãy nhìn thật kỹ, màu trong mắt của Ranni là xanh biển nhạt, còn của Melina là màu tím nhạt. Chính tâm lý ấn định ngay từ đầu khiến cho bạn có cảm giác nó giống nhau. Chi tiết thêm về việc họ có liên quan là cùng biết về Torrent, nên việc họ có biết một số thứ liên quan đến nhau, thậm chí là quen biết nhau cũng không loại trừ. Nhưng gắn kết đến nỗi chị em hay chia nhau phần hồn xác thì khó tin hơn nhiều.
Mặt khác, dấu ấn của Rennie có vẻ là kết quả của phép ghép hồn hơn. Bạn nên nhớ, Rennie đã đánh mất thân xác và trở thành linh hồn lang thang. Để ghép nó vào một vật vô tri như con búp bê, cần phải có một phép yểm hồn vào. Đó chính là dấu ấn trên mắt, là nơi dán dính linh hồn Rennie, phần trong suốt, vào thể xác của con búp bê. Bạn chú ý, khi con búp bê nói thì phần trong suốt cũng nhếch miệng theo. Như vậy, Mort đã phản bác xong giả thuyết Rennie và Melina là chị em hay là một cái gì đó thân thiết. Giờ sẽ là giả thuyết của Mort về cô gái Melina này. Như đã nói ở trên, ấn của Melina là một bàn tay xương có 3 ngón khiến bạn liên tưởng đến Three Fingers. Tuy nhiên có một nghịch lý là Melina đi theo Two Fingers, trung thành tuyệt đối với Audrey, tại sao mang dấu ấn của kẻ đối nghịch. Theo Melina thì kể từ khi cô ta sinh ra từ rất lâu trước đây ở gốc cây Audrey với một mục đích khác, có thể thấy người sinh ra cô ta là nữ hoàng Marika, nhưng điều kế tiếp là tại sao Melina không phải là một demigod. Chỉ có một lý giải là Marika tạo ra Melina như một tạo vật bằng phép thuật chứ không sinh ra như các demigod. Radagon cũng được tạo ra như thế bằng cách phân chia một phần sức mạnh của mình để tạo ra một bản thể. Vì vậy có thể hiểu Marika ngắt một phần nhỏ của mình ra, tạo ra Melina. Kế đến, tạo ra với mục đích gì? Bạn có còn nhớ Marika dẫn quân cùng Godfrey đánh người khổng lồ lửa? Radagon dẫn quân vào đánh hoàng gia Carian. Vậy ai đánh Three Fingers? Có phải là Melina không? Con đường dẫn xuống nơi Three Fingers ẩn náu có rất nhiều xác chết xếp lớp dày đặc như từng trải qua một cuộc chiến lớn, và đây là điểm tử thủ của chủ nhà. Chúng ta có thể suy luận rằng Melina dẫn quân đánh vào sào huyệt của Three Fingers, đẩy thế lực này vào chỗ diệt vong và nhốt kẻ cầm đầu lại trong căn phòng sâu bên dưới lòng đất đó. Nếu suy ra từ việc Two Fingers là một hiện thân bất tử của Greater Wills cần phải dùng Finger Slayer Blade mới giết được, thì Three Fingers cũng tương tự nên không thể giết hẳn nó được mà chỉ có thể phong ấn lại. Trong cuộc chiến này, Melina đã dùng chính cơ thể của mình để phong tỏa sức mạnh của Three Fingers. Bạn có thể thấy hai bàn tay của Melina chằng chịt vết bỏng trong đoạn phim Đưa tay trở về mũ trùm đầu và đoạn kết Lord of Frenzy Flame. Cô ấy cũng thừa nhận mình từng bị đốt cháy, đánh mất cơ thể. Melina đến với bạn bằng một hoạt cảnh hiện hình, vì vậy chúng ta có thể suy đoán rằng cơ thể của cô ta không thực sự ở đó, nó là một phép ảo ảnh giống như Rani đã từng làm ở lần gặp đầu tiên. Và hình ảnh của Melina lúc đó có thể là hình ảnh còn lưu lại trước thời khắc đánh mất cơ thể. Điều đó có thể lý giải những biểu hiện của Melina như cực lực phản đối người chơi đi theo Three Fingers và sẵn sàng coi người chơi như kẻ thù nếu vi phạm. Vì mục đích thực sự của cô ta khi được sinh ra chính là tiêu diệt phe Three Fingers. Chỉ khi người chơi đạt kết thúc Lord of Frenzy Flame thì Three Fingers mới thực sự được giải phóng và trở thành thế lực vượt trội. Điều này phá giải phép phong ấn và trả cơ thể về cho Melina. Chính vì vậy, chúng ta có thể gặp lại cơ thể thực sự của cô ta ở phần kết, mái tóc ngắn hơn và màu sẫm hơn. Bên mắt thường đã bị lửa táp hỏng, chỉ còn màu trắng, trong khi mắt bị phong ấn thì mở ra. Cô ta thề sẽ đi tìm người chơi và cũng là kẻ mang theo Three Fingers trên người để giết chết, vì lúc đó đã nhớ ra mục đích thật mà mình được sinh ra để thực hiện. Những điều bí ẩn chưa có lời giải. Tại sao Godfrey bị trục xuất? Chúng ta đều biết người đầu tiên biến thành Tannis và bị đuổi khỏi The Lands Between, trớ trêu thay lại chính là Elden Lord. Theo như những gì mà Melina thuật lại chính xác lời nói ngày xưa của Marika thì ánh sáng trong mắt Godfrey đang mờ dần, và Marika nói rằng ông ta sẽ phải dẫn quân đi chinh chiến ở một nơi xa khác. Đây có thể là ẩn dụ của việc lưu đày, nhưng tại sao điều đó lại xảy ra với Godfrey thì chưa rõ. Có người nghĩ rằng ông ta đánh bại hết kẻ thù mạnh và trở thành thiên hạ vô địch không có đối thủ. Chính vì vậy, sự nhàm chán đã khiến nhiệt huyết chiến đấu trong ông nguội lạnh dần, dẫn tới mất đi khí chất của mình. Cũng có người cho rằng Marika và Greater Will thực ra chỉ muốn lợi dụng Godfrey, sau khi ông ta đánh dẹp hết thiên hạ thì trở thành món đồ thừa thãi, phải tìm cách gì đó phế đi. Tại sao Marika lại đập vỡ Elden Ring? Elden Ring bị đập nát là một sự kiện bắt đầu cho chuỗi sụp đổ của Age of Erdtree, dẫn tới chiến loạn kéo dài. Nhưng tại sao đang yên đang lành nữ hoàng Marika lại đập vỡ chiếc nhẫn? Nỗi đau mất hai con cùng lúc được xem là nguyên nhân chính cho hành động tự hủy này. Nhưng liệu nó có thực sự là từ một phút quẫn trí? Dù sao thì Marika cũng là thần, người có quyền năng cao nhất toàn cõi, mà lại có thâm niên chiến trận và chinh phạt. Bà ta rõ ràng không phải là một phụ nữ yếu đuối, nhất là trước cái chết của những người xung quanh. Một số lý giải khác cho rằng Marika có mâu thuẫn với Greater Will về việc cai trị The Lands Between, dẫn đến hai bên bất hòa. Việc đấu đá về chính trị này khiến Marika tiến tới một hành động liều lĩnh là phá vỡ Elden Ring nhằm kết thúc sự phụ thuộc vào Greater Will. Nó cũng lý giải một phần những gì Sir Gideon Ofnir tiết lộ.
rằng nữ hoàng Marika thực sự chỉ muốn tình trạng chiến loạn kéo dài mãi mãi. Lúc đó, Great the Wheel đã biến mất cùng với Grace, nhưng quyền lực vẫn nằm trong tay của những đứa con của bà. Chúng chia nhau lãnh thổ và hiện cũng không còn đánh nhau nữa. Chỉ thị hàn gắn chiếc nhẫn trở thành Elden Law thực ra là từ Grace chứ không phải là từ nữ hoàng Marika. Có thể thấy Great the Wheel và Grace muốn một kịch bản, nhưng Marika lại có một kịch bản khác. Nó dẫn đến việc Katniss bị Godric săn và giết hàng loạt. Đến cả Sir Gideon Ofnir cũng muốn tiêu diệt người chơi để mãi mãi kéo dài sự hỗn loạn hiện tại, phá hoại kế hoạch lập lại trật tự mới của Great the Wheel. Tại sao Rennie lại trở thành Empyrean? Một số game thủ nói rằng Rennie đã lý giải Empyrean là những demigod sinh ra từ một thần duy nhất. Điều đó có nghĩa là chỉ có cặp Mikaea và Malenia là đúng tiêu chuẩn. Thực ra Mọt chưa nhìn thấy dữ liệu này trong phần chơi của mình, nhưng cứ tạm coi nó là thật. Vậy nó sẽ nảy ra điều bất hợp lý, vì Rennie là con của một nửa, là chỉ Radagon. Tại sao lại trở thành Empyrean? Giả thuyết đầu tiên mà hầu hết game thủ liên tưởng tới là Rennie không phải là con của Rennala mà là con của Marika và Radagon. Nếu xét theo thứ tự thời gian thì Rennie ra đời ở khoảng thời gian Radagon ở cùng với Rennala, vì vậy sẽ thuộc vai chị. Tuy nhiên nó lại có một số điểm bất hợp lý, đó là việc kết hợp giữa Marika và Radagon tạo ra thế hệ con bị trúng lời nguyền. Rennie may mắn đến mức nào để không bị? Kế đến, thời điểm Rennie ra đời lúc Radagon đang ở với Rennala. Vậy ông ta quay về bằng cách nào để tạo ra Rennie với Marika? Phần đặt tên cũng không khớp với quy luật, vì Rennie thuộc nhóm chữ R, là con của Radagon và Rennala. Nếu sinh với Marika thì phải thuộc nhóm tên M, như Mikaea và Malenia. Giả định thứ hai mà Mọt nghĩ đến là Marika đã phá luật, nghĩa là sau khi sinh ra cặp song sinh Mikaea và Malenia, rồi phát hiện chúng đều mang lời nguyền không đạt được thể trạng tốt nhất để kế vị, thì nữ hoàng Marika quyết định chọn thêm một ứng viên ngoại lệ. Đó là đứa con gái duy nhất trong nhóm demigod còn lại, Rennie. Có thể Marika chọn Rennie đơn giản vì giới tính của cô ta. Một nữ hoàng có thể tìm King Consort dễ hơn là một nhà vua đóng vai trò vật chứa, tìm một nữ chiến binh để làm phối ngẫu đóng vai trò chủ công. Giả định cuối cùng, tiêu chuẩn thực sự để chọn Empyrean là giới tính nữ giống như nữ hoàng Marika. Lúc này, Rennie và Malenia hợp lệ, còn Mikaea lại là trường hợp đặc biệt. Mikaea sinh đôi cùng với Malenia, vì vậy có thể cho rằng phần tư chất Empyrean đã được chia sẻ cho Mikaea như cách mà họ cùng chia sẻ lời nguyền. Điều này biến Mikaea thành một thực thể đặc biệt mang giới tính nam nhưng vẫn đủ tư chất để trở thành vật chứa cho Elden Ring. Việc March bắt cóc Mikaea để luyện cậu ta từ Empyrean thành God rồi biến mình thành King Consort chắc sẽ khiến bạn cảm thấy gai người đúng không? Vì mình quá thích cậu rồi. Phải làm sao? Cậu thấy vậy có được không? Phải làm sao? Như vậy, Mọt đã trình bày xong về lịch sử vùng đất The Lands Between, những bất cập và giả thuyết về Melina và những điều còn chưa thể lý giải trong cốt truyện game. Hiện tại vẫn còn rất nhiều thông tin bị nhà sản xuất giấu đi trong game. Phải cần rất nhiều thời gian để game thủ có thể chơi và khám phá ra hết. Nếu bạn khám phá được những điều thú vị khác trong khi chơi mà Mọt chưa biết thì có thể thảo luận thêm ở phần bên dưới nha. Game đang cảm nghiệm ở trong